Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi công cuộc xây dựng truyền linh tháp đã có thành tựu, Hoắc Vũ Hạo liền quyết định rời khỏi tinh đấu Đại Xâm Lâm. Không lâu sau, Hoắc Vũ Hạo đã trở về học viện và dẫn theo Bối Bối đến Lạc Nhật Xâm Lâm. Trước khi đi tìm hạnh phúc của riêng mình, hắn muốn giúp đại sư huynh hoàn thành tâm nguyện lớn nhất đời người. Đó là tìm 2 loại tiên phẩm thực vật có thể cứu chữa cho Tiểu Nhã. Do đã có kinh nghiệm từ trước nên hắn rất nhanh đã tìm đến được băng hỏa lưỡng nghi nhãn. Lần này trở lại, Hoắc Vũ Hạo mang theo tâm thế hoàn toàn khác. Trước sự uy hiếp tuyệt đối từ kẻ nắm giữ vận mệnh, các hồn thú thực vật kiêu ngạo ngày nào giờ đây chỉ còn lại nỗi sợ hãi tột cùng. Sau khi giả vờ đe dọa tước đoạt vận mệnh của U Hương Khỉ La tiên phẩm, Hoắc Vũ Hạo đã biết được rằng để cứu được Nhã cần phải dùng hương khí của nó để giải độc. Sau đó, dùng chính Lam Ngân Hoàng 10 vạn năm để dẫn dắt và đánh thức huyết mạch trong người nàng. Và Lam Ngân Hoàng ở đâu? U phỏng đoán nó chỉ có thể tồn tại ở nơi trung tâm nhất của đại lục. Nơi này Hoắc Vũ Hạo vừa rời đi không lâu, đó chính là tinh đấu Đại Xâm Lâm. Sau khi có được thông tin, Hoắc Vũ Hạo quay sang một mục tiêu mới là Liệt Hỏa Hạnh Kiều Sơ. Hắn không hề khách khí, thẳng thừng yêu cầu nó giao ra nhựa cây để cứu Mã Tiểu Đào. Khi Liệt Hỏa Hạnh Kiều Sơ định giở trò, chỉ đưa ra một mẩu nhựa cây nhỏ xíu, Hoắc Vũ Hạo đã triệu hồi ngay Tuyết Nữ. Hình ảnh của Tuyết Đế năm xưa hiện về, nỗi kinh hoàng ập đến khiến Liệt Hỏa Hạnh Kiều Sơ phải bi phẫn giao ra một khối nhựa cây lớn bằng nửa nắm tay trẻ con. Thấy Hoắc Vũ Hạo đã đạt được mục đích, U Hương Khỉ La tiên phẩm vì quá sợ hãi và không bao giờ muốn gặp lại hắn nữa nên đã chủ động nhịn đau, ngưng tụ một lượng lớn phấn hoa của mình, thứ có công dụng tương tự như bản thể, rồi đưa cho Hoắc Vũ Hạo để hắn có thể cứu người mà không cần quay lại đây nữa. Ngay khi Hoắc Vũ Hạo và Bối Bối định rời đi, một giọng nói lạnh như băng đã vang lên từ phía Hàn Cực Băng Tuyền, đó là Bát Giác Huyền Băng Thảo, oan gia đối đầu của Liệt Hỏa Hạnh Kiều Sơ. Nó nói mình muốn đi theo Hoắc Vũ Hạo. Nghe vậy, tất cả các hồn thú thực vật đều sững sờ. Trong khi chúng sợ hãi tránh né, Bát Giác Huyền Băng Thảo lại chủ động muốn trở thành hồn linh của Hoắc Vũ Hạo. Lý do của nó rất rõ ràng, nó đã chứng kiến Tuyết Đế dung hợp và giờ đây lại thấy vận mệnh thần thú cũng hiến tế cho Hoắc Vũ Hạo. Nó tin lời Tuyết Đế nói là sự thật, rằng đi theo chàng trai này sẽ có cơ hội đạt được vĩnh sinh, phá vỡ giới hạn của thế giới để thành thần. Ở lại nơi này, dù sống lâu hơn nữa, cũng chỉ là sự vô tịch vô tận và nguy cơ trở thành thuốc bổ cho nhân loại. Trước một cơ hội trời cho, Hoắc Vũ Hạo không do dự, hắn trịnh trọng phát lời thề, cam kết sẽ bảo toàn thần trí cho Bát Giác Huyền Băng Thảo. Vậy là nghi thức khế ước bình đẳng bắt đầu. Quá trình diễn ra thuận lợi đến kinh ngạc, khi bản thể Bát Giác Huyền Băng Thảo hoàn toàn lụi tàn, một hồn linh nhỏ nhắn màu băng lam đã dung nhập vào đùi phải của Hoắc Vũ Hạo, nhưng theo đó, một vòng hồn hoàn thứ 6 màu đỏ rực rỡ hiện ra. Không chỉ vậy, một khối hồn cốt chân phải 10 vạn năm trực tiếp hình thành, lấp đầy chỗ trống cuối cùng trên cơ thể hắn. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Ngay khi mọi người nghĩ rằng quá trình đã kết thúc, toàn thân Hoắc Vũ Hạo đột nhiên bừng lên ánh sáng bích lục, hình ảnh băng bích đế hoàng hạt khổng lồ hiện ra, cơ thể hắn trở nên trong suốt như phỉ thúy. Thiên địa nguyên lực từ Hàn Cực Băng Tuyền không ngừng tuôn vào người hắn, và rồi trong sự ngỡ ngàng của tất cả, một vòng hồn hoàn màu đỏ thứ 2 từ từ ngưng tụ dưới chân Hoắc Vũ Hạo, trở thành hồn hoàn thứ 7 của hắn. Một lần dung hợp 2 hồn hoàn 10 vạn năm, đây quả là một kỳ tích chưa từng có. Hãy nhìn lại trang bị của Hoắc Vũ Hạo lúc này, song vũ hồn, song hồn thánh, 6 khối hồn cốt mà mỗi một khối đều là cực phẩm trong cực phẩm. Vận mệnh đầu cốt độc nhất vô nhị, hồn cốt thân thể và hồn cốt chân phải cấp 10 vạn năm, thần kỹ băng bạo thuật, tuyệt học thuấn di và ám kim khủng trảo kinh hoàng. Một thân trang bị như vậy đủ để khiến bất kỳ cường giả nào trên đại lục cũng phải kinh hãi. Sau khi rời khỏi Lạc Nhật Xâm Lâm, Hoắc Vũ Hạo đã không thể chờ đợi thêm một giây phút nào nữa. Hắn từ biệt đại sư huynh Bối Bối, nhờ huynh ấy thông qua truyền linh tháp để tìm kiếm tung tích Lam Ngân Hoàng, còn bản thân mình thì tức tốc bay thẳng đến Hạo Thiên Tông. Nhưng con đường đến với người thương chưa bao giờ là dễ dàng. Vừa đặt chân lên Hạo Thiên Phong, hắn đã bị chặn lại. Một nhóm đệ tử Hạo Thiên Tông dẫn đầu là một vị hồn thánh với 7 chuôi Hạo Thiên truy lừng lẫy đã chắn ngang đường. Hoắc Vũ Hạo của ngày thường có thể sẽ kiên nhẫn giải thích, nhưng Hoắc Vũ Hạo của lúc này, với trái tim đang cháy lên vì Đông Nhi, đã không còn tâm tư để dây dưa. Đối mặt với Hạo Thiên truy mang theo khí thế kinh hoàng, hắn không né, không tránh, một cú đấm được tung ra, chỉ một cú đấm thuần túy kết hợp giữa Huyền Ngọc Thủ và Hoàng Kim Long Lực đã khiến cây búa khổng lồ bật ngược trở lại. Vị hồn thánh kia lập tức lảo đảo. Ngay sau đó, lĩnh vực tinh thần chiến nhiễu được phóng thích. Trước một chuyên gia tinh thần lực như Hoắc Vũ Hạo, những người này chỉ như lạc vào một mê cung không lối thoát. Hoắc Vũ Hạo cứ thế lướt qua bọn họ. Đúng lúc này, một tiếng hừ lạnh vang lên, uy áp kinh khủng như một ngọn núi ập xuống, đập tan lĩnh vực tinh thần của Hoắc Vũ Hạo. Trên đỉnh núi tuyết, Nhị tông chủ Thái Thản đứng đó, hai tay chắp sau lưng, ánh mắt lạnh như băng. Hy vọng vừa nhen nhóm trong lòng Hoắc Vũ Hạo lập tức bị dội một gáo nước lạnh. Hắn vội vàng hành lễ, nhưng chỉ nhận lại sự khinh miệt. Ánh mắt lạnh lùng của Thái Thản lóe lên, thanh âm ông vang lên nói: "Muốn gặp Đông Nhi, trước hết đánh bại ta đi. Lúc nào ngươi có được năng lực đánh bại ta, ta lập tức tin tưởng ngươi có thể bảo hộ con bé." Dứt lời, Thái Thản xoay người bỏ đi, khinh thường không muốn nói thêm lời nào. Đây rõ ràng là điều không thể, một hồn thánh làm sao có thể đánh bại một siêu cấp đấu la đỉnh cao, nhưng chính sự khinh miệt đó đã đốt lên ngọn lửa cuối cùng trong lòng Hoắc Vũ Hạo, nỗi nhớ Đông Nhi, sự bất lực, sự phẫn uất, tất cả hòa quyện lại, biến thành một quyết tâm cháy bỏng. Hắn chậm rãi ngẩng đầu, ánh mắt tử kim đã chuyển thành màu hồng kim rực rỡ. Trên trán, vận mệnh nhãn từ từ mở ra.
Ngay sau đó, hắn kiên nghị đáp: Thái Thản thúc thúc, ngươi chờ một chút, ta biết ta và người so sánh có chênh lệch cực lớn, nhưng mà ta muốn thử xem. Vậy là một trận combat cực cháy đã liền diễn ra. Đến đây thì cũng hết tập 114 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.